Trong một buổi hẹn hò đầu tiên, anh đã nghĩ em là một người rất là lạnh lùng, một thanh niên rất là nghiêm túc. Nhưng tất cả đã thay đổi khi em quay sang nhìn anh và cười. Với anh, nó thực sự đẹp. Có một câu nói, một cuộc hôn nhân tuyệt vời không phải là kết quả của hai cá nhân hoàn hảo, mà là khi hai cá tính không hoàn hảo dung hòa được những điểm khác biệt của nhau, sống chung dưới một mái nhà. Niềm hạnh phúc lớn lao nhất của một người đàn ông cuối mỗi ngày làm việc, trở về nhà là biết được luôn có người sẵn sàng chờ đợi mình ở bên kia cánh cửa. Trước khi gặp anh thì em đã từng có cái suy nghĩ là hay là mình không có lấy chồng, mình cứ ở vậy với ba mẹ đi. Em có hẳn một cái hội bạn là đã trải qua những cái năm tháng mà ế cùng em, và bây giờ em giống như là một cái điểm khởi sắc mới cho cái hội bạn đó vậy. Thật ra em đã từng là cái nỗi lo của ba mẹ, bởi vì đợi mãi mà không thấy em dẫn người yêu về. Nói chung là em là nỗi lo của khá là nhiều người, của những cái anh chị rất là thương yêu em. Em nghĩ là tình yêu là bản thân mình phải tự tìm kiếm. Thì em đã làm một cái bước ngoặt của cuộc đời mình, đã tự đi tìm kiếm tình yêu của mình, và em đã gặp được anh. Khi mà em gặp anh á, thì những cái tiêu chuẩn về cái người hoàn hảo của em bắt đầu lung lay. Anh đã từng là cái mẫu người mà em chưa có bao giờ hướng đến. Nhưng mà càng ở bên anh thì em càng yêu mến cái sự thật thà, chăm chỉ, và hơn hết là tình yêu mà anh dành cho em đã làm cho em viết lại cái định nghĩa về một người đàn ông hoàn hảo của đời mình. Với tất cả những gì mình đã trải qua, anh xin hứa là anh sẽ luôn làm mọi cách để giữ được cái nụ cười đó của em. Anh hứa sẽ luôn ở bên em những lúc khó khăn, chia sẻ cùng em vượt qua những khó khăn. Đến cuối cuộc đời này được, nhưng mà người đàn ông đứng trước mặt em hôm nay, em hy vọng là chúng mình có thể cùng nắm tay nhau và dắt tay nhau đi hết quãng đời còn lại. Cảm ơn anh. Anh hứa sẽ cùng em đi đến cuối con đường, và anh chỉ muốn nói là anh thực sự rất yêu em. Trân trọng và sẽ ghi nhớ mãi cái tấm chân tình này của tất cả mọi người.